Rồi. Anh em thấy ly rượu của nhà mình ok không? Uống rượu bằng cái ly này mình ngon anh em ạ. Mời anh em nha. Anh Thắng. Mời mọi người nha. Quả chiều luôn hay. Không phải ăn thịt của mình, chiều cánh chim mà kìa. Chim nướng ăn tại rừng. Tất cả Bên cạnh thác chiều chiều luôn.